năm 1988, Mộng Tuyền định cư tại Paris, thủ đô của Pháp Quốc. Mặc dù phương tiện khó khăn, nhưng Mộng Tuyền vẫn tiếp tục đóng góp tài năng vào nghệ thuật sân khấu qua vai Quyền trong bài Mái tóc dạ hương của soạn giả Mai Thế Truyền với sự cộng tác của nghệ sĩ Phương Thanh. Chờ ai, trông ai nữa? Hay là bà đang chờ một quan hồn về từ cõi xa xăm? Kìa, ông là ai? Tại sao ông lại vào đây? Bà đừng sợ, tôi không có làm gì hại bà đâu mà bà phải hoảng hốt như vậy. Ông, chắc là ông tìm chồng tôi. Không, tôi tìm người đàn ông đó để làm gì? Khi hai chúng tôi chưa từng quen biết, tôi đã đứng lặng hàng giờ bên góc phố chờ người đàn ông đó đi khỏi rồi tôi mới lẻn vào đấy. Hả? Để làm gì? Để hỏi bà một câu chuyện. Tôi nghĩ tôi và ông không có chuyện gì để nói cả. Xin mời ông ra khỏi nơi đây, bằng không tôi sẽ gọi cảnh sát. Xin bà đừng xua đuổi, rồi tôi cũng sẽ ra đi như một cánh chim đang tung trời lướt gió. Ôi nghĩ nực cười thay cho thế thay nhân tình, một bà hoàng lộng lẫy của ngày nay đâu còn nhớ thuở xưa là một cô thôn nữ chân bùng tay lắm. Ông muốn gì? Thực sự ông là ai? Ông là ai? Bà ơi, tôi là một kẻ lân lân với những rãng dừa xanh rợp trời thương nhớ của những cánh đồng lúa vàng thanh thang bát ngát và những dòng sông vang dội tiếng ru. Sao lời của ông quá xúc động nghẹn ngào, ông nói gì mà tôi không hiểu được, nhưng tận đáy lòng một kẻ lữ hành đơn độc, là người về từ kỷ niệm xa xưa, mang trong tim những dư ảnh não nề cất tiếng kêu thương của loài chim. Chợ Thủ Đức năm canh em thức đồ, bên đồng trong anh mỏi giá đành trong, đành trong cánh nhãn tung mây, đất xưa còn đẩy người xưa đâu rồi. Trời, anh quốc, nguyện bảo quốc. Bà ơi, bà còn nhớ khi đến tên cõi một loài
bà đã dội sang đò. Đã bao năm tôi chịu gian nan để tìm lại giả hương quyền, xin cho tôi gọi giả hương quyền tha thiết tên người vợ mà tôi hằng ngày ôm ấp khi nâng. Những đêm dài trong tù ngục cùng gông cỏ dài giúp tôi thay trắng đỡ lành. Môi da thảo sông nằm trong ngục lạnh, tôi thèm nghe hương tóc nồng nàn của bạn tình chung. Ôi tạo hoa kheo rất bài, hay lòng người cố tình thay đổi, nên người ta đạp đổ tình thấm nghĩa nặng để chạy theo mùi phu quy bà vinh hoa. Quốc ơi hãy nghe lời quyền nói, lời chân thành phát xuất từ trái tim. Trời ơi nếu nói ra là cả một sự đau lòng, cùng bằng câm nín thì làm sao anh hiểu được. Vì phận em là đàn bà côi cút chân yếu tay mềm, làm sao chống nổi phong ba. Bao nhiêu giông tố phủ phàng đều trút trộn lên đầu em, trong khi đó anh bị mang thân tù tôi. Tình em thương anh như sông dài biển rộng, anh vốn lão lùng sao thấu được cho lòng. Bà nói thế có nghĩa là sao? Anh ơi, từ khi anh dám thân vào nơi lao ly, em ở quê nhà thiếu áo đôi cuốc. Cũng vì vậy mà bà cất bước sang ngang, có phải vậy không? Quốc, Quốc ơi, vì mẹ em lâm trọng bệnh không tìm mua thuốc thần, trong cơn hoạn nạn họ hàng lánh xa, nhìn mẹ đau trong cơn bệnh ngặt nghèo, lòng em như tơ rối trăm đường, nên em đành phải hy sinh cho mẹ, giết chết tim mình và mang tiếng bội vong. Định số rẽ phân hai đường cách biệt, thôi giả từ tôi trở lại kiếp do xưa. Quốc ơi xin đừng dội ra đi và cũng đừng nói lời vĩnh biệt, hãy để em quỳ bên anh nói lời sám hối, vì từ bấy lâu nay em dẫm lên tình yêu tha thiết của đôi mình. Lại chuyện xưa cho thêm chuông xót tội tình, cho tim anh thêm một lần tan nát, vì hiện giờ em là vợ của người ta. Tôi thì đôi mình hai ngã cách xa, đành ngoảnh mặt cho em tròn. Trời xanh chỉ còn bài thêm nghịch cảnh, trong nỗi đau thương không nói được nên lời. Buộc, buộc ơi em phải làm sao đây? Em, trời ơi! Thank you.
giả quyền. Giả ông quyền ơi đừng nói thêm chi chi, nước mắt của em đã thay lời trang này chưa. Hãy cố quên đi những kỷ niệm xa vời. Và cũng đừng quay lại làm kia một chuyện tình buồn. Hãy để tình yêu đó cũng vào nghiệp lành theo những trôi trở ngày buồn bão đi qua. Nhưng rồi tình cảm giữa đôi ta làm sao em có thể nguôi ngoai trong tri nhớ. Vô tình ta có tâm sâu như biển rộng, nhưng đã trôi đi như trải qua cầu. Thôi, buổi gặp gỡ này như một giấc chiêm bao. Khi đã tỉnh ta nên trở về thực tại. Xin vĩnh biệt Quốc. Quốc Quốc ơi, trên núi nhỏ tiếng già kêu sầu chất nặng thương đau. Bóng của anh trải dài trên phố vắng, tiếng chân buồn như lắng động thời gian. Anh đã dấn thân vào cuộc đời lẻ bóng, bước phiêu bồng hồ hải nặng ngày. Anh về thăm quê cũ, xin hôn giùm em mảnh đất hiền hòa. Nhưng anh sẽ về bên hàng dừa xanh lá, để tưởng mây tóc giả hương quyền còn xóa bờ vai. Nơi này có kẻ đi ai, gương vui ngoài mặt trong lòng đắng cay.